Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kể chuyện đêm khuya trên kênh Gina kể chuyện. Đêm nay, khi ánh trăng dịu dàng chiếu sáng bầu trời, hãy cùng tôi bước vào một câu chuyện tình yêu đầy cảm xúc, nơi định mệnh đã xe duyên cho hai con người tưởng chừng xa lạ. Tình yêu định mệnh bắt đầu từ một buổi xem mắt lần thứ 37 của Lâm Tịch Nhan, một cô gái hồn nhiên nhưng không tin vào tình yêu sét đánh. Thế mà, chỉ trong vài giờ, cô đã trở thành vợ của Kỳ Thừa Diễn, một tổng tài lạnh lùng, bí ẩn, với ánh mắt sâu thẳm như muốn giấu đi một bí mật lớn. Liệu cuộc hôn nhân chớp nhoáng này chỉ là một giao dịch hay ẩn chứa một mối duyên phận từ 10 năm trước? Tại sao Thừa Diễn chọn Tịch Nhan và điều gì đang chờ đợi họ dưới ánh trăng rằm? Hãy tắt đèn, đeo tai nghe và cùng tôi khám phá câu chuyện ngọt ngào nhưng không kém phần kịch tính này. Các bạn sẵn sàng chưa? Chúng ta bắt đầu thôi. Chương 1, buổi xem mắt. Hôm ấy là ngày sinh nhật lần thứ 25 của tôi. Mẹ tôi đã chuẩn bị sẵn một buổi xem mắt như một món quà bất ngờ mà tôi chẳng hề mong muốn. Đây là lần thứ 37 tôi bị đẩy vào những cuộc gặp gỡ xa lạ, bắt đầu từ năm 22 tuổi. Mỗi tháng 2 lần, dù nắng chói chang hay mưa rầm dai dẳng, tôi đều không thoát được lời nguyền này. May mắn thay, tôi đã trở thành bậc thầy trong việc khiến đối phương rút lui nhanh chóng. Một bộ trang phục kỳ quặc, cách đi đứng khoa trương như trên sàn catwalk, hay vài câu nói lập dị, thế là đủ để khiến họ bỏ chạy. Nhưng lần này, mọi thứ lại hoàn toàn khác. Tôi bước vào quán cà phê sang trọng, nơi mẹ đã đặt trước một góc riêng tư. Bộ đồ tôi chọn hôm nay là một chiếc váy màu cam chói lóa, phối cùng đôi bông tai hình ngôi sao lấp lánh và lớp trang điểm đậm đến mức chính tôi cũng không nhận ra mình trong gương. Tôi tự nhủ, chỉ cần 10 phút, người đàn ông kia sẽ tìm cớ rời đi. Nhưng khi ánh mắt tôi chạm vào người ngồi đối diện, trái tim tôi như ngừng đập một nhịp. Anh ấy ngồi đó, tựa như bước ra từ một bức tranh. Anh ta tên là Kỳ Thừa Diễn, tên của anh được mẹ tôi nhắc đến trước đó nhưng chẳng để lại ấn tượng gì. Giờ đây, khi nhìn thấy anh, tôi mới hiểu tại sao mẹ lại hào hứng đến vậy. Đôi mắt sâu thẳm, sống mũi cao thanh thoát, khuôn mặt góc cạnh hoàn hảo đến từng chi tiết. Bộ vest đen ôm sát cơ thể tôn lên vóc dáng cao lớn, mạnh mẽ nhưng không kém phần tinh tế. Những ngón tay thon dài, khớp xương rõ ràng, đang nhẹ nhàng lật dở menu. Tôi nuốt khan, cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng bàn tay tôi run rẩy khi bắt tay anh. Sự đụng chạm nhẹ nhàng ấy khiến tôi cảm thấy một luồng điện chạy qua người. "Chào em, Lâm Tịch Nhan", giọng nói trầm ấm của anh vang lên, mang theo chút lạnh lùng nhưng đầy cuốn hút. Thời gian của tôi khá hạn chế, nên tôi sẽ đi thẳng vào vấn đề. Tôi cần một người vợ, và em là ứng cử viên phù hợp. Sau khi kết hôn, em không cần lo lắng bất cứ điều gì. Tôi sẽ chu cấp mọi thứ, một biệt thự ven sông trị giá 30 triệu nhân dân tệ, tiền tiêu vặt 500.000 nhân dân tệ mỗi tháng và tự do tuyệt đối. Em chỉ cần đồng ý. Tôi chớp mắt, đầu óc trống rỗng. Đây là thật sao? Hay tôi đang mơ giữa ban ngày? Tôi véo mạnh vào đùi mình, cơn đau khiến mắt tôi cay xè. Không phải mơ. Người đàn ông trước mặt tôi vừa đưa ra một lời đề nghị mà bất kỳ cô gái nào cũng khó lòng từ chối. Nhưng lý trí trong tôi vẫn gào thét, tại sao lại là tôi? Anh ấy đang âm mưu gì đây? Anh không đùa chứ? Tôi lắp bắp, cố gắng kéo dài thời gian để suy nghĩ. Ý tôi là, tôi không quen anh, và anh cũng không biết tôi. Sao lại chọn tôi? Kỳ Thừa Diễn khẽ nhếch môi, nụ cười thoáng qua nhưng đủ khiến tim tôi lạc nhịp. Tôi đã tìm hiểu đủ về em, và tôi tin em sẽ không làm tôi thất vọng. Còn em, có yêu cầu gì không? Tôi nhìn anh, ánh mắt sắc bén nhưng đầy tự tin của anh khiến tôi không thể thốt nên lời. Trong khoảnh khắc đó, tôi nghĩ đến những buổi xem mắt nhàm chán trước đây, những áp lực từ mẹ và cả cuộc sống đơn điệu của mình. Nếu đây là một cơ hội, tại sao không thử? Tôi hít một hơi thật sâu, mỉm cười rạng rỡ và nói, không, tôi không có yêu cầu gì cả. Tôi đồng ý. Mọi thứ diễn ra nhanh đến chóng mặt. Chỉ vài giờ sau, tôi và Kỳ Thừa Diễn đã đứng trước cục dân chính, cầm trên tay tờ giấy đăng ký kết hôn đỏ rực. Tôi nhìn dòng chữ trên giấy, trái tim vẫn đập thình thịch như không tin nổi mình vừa trở thành vợ của một người đàn ông gần như xa lạ. Kỳ Thừa Diễn, với vẻ mặt lạnh lùng nhưng không giấu được chút hài lòng, đưa tôi một tấm thẻ ngân hàng. Đây là quả đính hôn, em giữ lấy. Tôi cúi đầu, cố gắng che giấu sự bối rối. Cảm ơn anh Kỳ tổng, tôi nói, giọng nhỏ xíu. Anh khẽ nhíu mày, dường như không thích cách tôi gọi anh, nhưng không nói gì thêm. Chỉ một từ lạnh lùng vang lên, rồi anh quay người bước lên chiếc Maybach đen bóng, để lại tôi đứng ngẩn ngơ giữa đường. Tối hôm đó, tôi trở về nhà với tâm trạng rối bời. Cha mẹ tôi đang ngồi trong phòng khách, chờ đợi câu chuyện về buổi xem mắt. Tôi cẩn thận lấy tờ giấy đăng ký kết hôn ra, đặt lên bàn ăn và chuẩn bị tinh thần cho cơn bão sắp tới. Con kết hôn rồi. Mẹ tôi trợn mắt, giọng run run. Cha tôi thì há hốc miệng, tờ giấy trên tay ông run lẩy bẩy. Trong vài giây, khuôn mặt họ thay đổi từ sốc, kinh ngạc đến hoang mang, rồi lại trở nên bối rối. Tôi cố kìm nụ cười, cảm giác như đang xem một vở kịch hài. Mẹ, đây là buổi xem mắt mẹ sắp xếp mà. Tôi vội vàng giải thích, kéo tay mẹ để làm dịu tình hình. Anh ấy là Kỳ Thừa Diễn, người mẹ chọn. Con thấy anh ấy rất tốt, nên con đồng ý luôn. Mẹ tôi vẫn chưa hết bàng hoàng, nhưng khi nhìn kỹ bức ảnh trên giấy đăng ký, bà dần nở nụ cười. Thằng bé này trông được đấy. Nhưng Tịch Nhan, sao con vội vàng vậy? Kết hôn là chuyện lớn, con không thể qua loa như thế được. Tôi cười gượng,
nhanh chóng bịa ra một câu chuyện để xoa dịu cha mẹ. Thật ra, con và anh ấy quen nhau từ thời trung học. Hồi đó, anh ấy thích con, nhưng vì anh ấy đi du học, chúng con mất liên lạc. Lần này gặp lại, bọn con cảm thấy rất hợp nhau nên quyết định nhanh một chút. Cha mẹ tôi nhìn nhau, ánh mắt đầy nghi ngờ, nhưng may mắn thay, họ không hỏi thêm. Tôi đưa tấm thẻ ngân hàng ra, nói rằng đó là quà đính hôn từ nhà trai, nhưng mẹ tôi từ chối. Con giữ lấy, cha mẹ chỉ mong con hạnh phúc, không cần những thứ này. Tôi gật đầu, cất tấm thẻ đi, không dám tiết lộ rằng số tiền trong đó đủ để khiến bất kỳ ai cũng phải choáng váng. Để tránh bị tra hỏi thêm, tôi viện cớ rằng cha mẹ Thừa Diễn đang ở nước ngoài, chưa thể về ngay, và chúng tôi dự định tổ chức một đám cưới nhỏ kết hợp với chuyến du lịch. May mắn thay, cha mẹ tôi cởi mở hơn tôi nghĩ và họ không truy cứu thêm. Tối hôm đó, nằm trong căn phòng của mình, tôi lén lút nhắn tin WeChat cho Kỳ Thừa Diễn. Anh Kỳ, mai anh rảnh không? Đến nhà em một chuyến nhé, để cha mẹ em yên tâm. Tôi không hy vọng anh sẽ trả lời ngay, nhưng chỉ nửa giờ sau, một tin nhắn ngắn gọn hiện lên, được. Tôi mỉm cười, cảm giác như vừa trúng số. Nhưng khi nghĩ đến chiếc Maybach đắt đỏ của anh, tôi vội nhắn thêm, anh lái xe bình thường thôi nhé, đừng làm quá. Tin nhắn này như đá chìm đáy biển, không nhận được hồi âm. Tôi thở dài, không biết mình vừa bước vào một câu chuyện tình hay một ván cờ đầy bí ẩn. Chương 2, những rung động đầu tiên. Ngày hôm sau, tôi đứng trước cánh cổng sắt hoa văn cầu kỳ của biệt thự ven sông. Tòa nhà trắng tinh khôi, với những cửa sổ kính lớn phản chiếu ánh hoàng hôn, trông giống như một cung điện trong cổ tích. Tôi kéo vali, cảm giác như mình vừa bước vào một giấc mơ không có thật. Đây là nơi tôi sẽ sống, với tư cách là vợ của Kỳ Thừa Diễn, người đàn ông mà chỉ 24 giờ trước tôi còn chẳng biết mặt. Tấm thẻ ngân hàng trong túi áo khoác như một lời nhắc nhở rằng tất cả đều là sự thật, nhưng trái tim tôi vẫn lơ lửng giữa thực tại và hư ảo. Biệt thự rộng lớn đến mức mỗi bước chân của tôi đều vang vọng. Tôi đặt vali xuống phòng khách, ngã người lên chiếc sofa mềm mại và nhìn lên trần nhà chạm khắc tinh xảo. Mình thật sự đã kết hôn sao? Tôi lẩm bẩm, tay vô thức sờ lên tờ giấy đăng ký kết hôn trong túi. Hình ảnh Kỳ Thừa Diễn hiện lên trong đầu, gương mặt hoàn hảo, giọng nói trầm ấm và ánh mắt sắc bén như nhìn thấu mọi suy nghĩ của tôi. Tôi lắc đầu, cố xua tan cảm giác bối rối. Lâm Tịch Nhan, mày phải bình tĩnh. Đây chỉ là một giao dịch, đúng không? Đúng lúc đó, điện thoại rung lên. Là Tô Diên, bạn thân của tôi, người luôn xuất hiện đúng lúc để khuấy động mọi thứ. Nhan Nhan, mày ổn không? Đang ở đâu? Đừng nói với tao là mày đã chuyển đến sống với cái tên tổng tài lạnh lùng đó rồi nhé. Giọng cô ấy đầy phấn khích qua loa điện thoại. Tôi cười khổ, kể lại mọi chuyện từ buổi xem mắt đến quyết định kết hôn chớp nhoáng. Tô Diên hét lên, khiến tôi phải đưa điện thoại ra xa. Mày điên rồi, kết hôn với một người lạ chỉ sau một buổi gặp. Mày có chắc hắn không phải kẻ lừa đảo không? Đưa tao địa chỉ, tao phải đến kiểm tra ngay. Tôi bật cười, gửi địa chỉ cho cô ấy, nhưng không quên dặn dò, Diên Diên, đừng làm loạn nhé. Tao vẫn chưa hiểu rõ anh ấy, nhưng anh ấy có vẻ không tệ. Lời nói vừa thốt ra, tôi chợt nhận ra mình đang bênh vực Kỳ Thừa Diễn. Tôi vội vàng ngắt lời Tô Diên và cúp máy, tim đập thình thịch. Tại sao tôi lại nói thế? Tôi thậm chí còn chưa biết anh ấy là người như thế nào. Tối hôm đó, Tô Diên kéo tôi ra ngoài ăn tối tại một nhà hàng cao cấp ở trung tâm thành phố. Mày vừa kết hôn, phải ăn mừng chứ? Cô ấy nháy mắt, nâng ly rượu vang lên. Tôi lắc đầu, chỉ dám nhấp một ngụm nước cam. Tao không uống rượu, mày biết mà. Với lại, tao vẫn còn bối rối lắm. Sống trong biệt thự đó, tao cảm giác như mình là khách trọ, không phải chủ nhà. Tô Diên đang định trêu tôi thì ánh mắt cô ấy bỗng dừng lại ở lối vào nhà hàng. Nhan Nhan, nhìn kìa, đó không phải chồng mày sao? Tôi quay đầu theo hướng cô ấy chỉ, và trái tim tôi như rơi xuống vực. Kỳ Thừa Diễn đang bước vào, một tay khoác vai một người phụ nữ xinh đẹp. Cô ta mặc chiếc váy đỏ rực, dáng người cao gầy, khuôn mặt trang điểm hoàn hảo. Hai người trò chuyện thân mật, nụ cười trên môi cô ta rạng rỡ như ánh nắng. Tôi cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Anh ấy đã có người khác sao? Tôi vội quay mặt đi, giả vờ tập trung vào đĩa thức ăn trước mặt. Diên Diên, đừng nhìn nữa, có lẽ tao nhầm người rồi. Nhưng giọng tôi run run, không thể giấu nổi cảm giác hụt hẫng. Tô Diên nhíu mày, rõ ràng không tin. Nhầm cái gì? Tao nhận ra ngay cái dáng cao ráo và bộ vest đen đó. Nhan Nhan, mày không thể để hắn bắt cá hai tay thế được. Trước khi tôi kịp ngăn, cô ấy đã giật lấy điện thoại của tôi và bắt đầu gõ tin nhắn WeChat. Diên Diên, mày làm gì thế? Tôi hoảng hốt, cố giằng lại điện thoại, nhưng cô ấy đã nhấn gửi. Tôi liếc nhìn màn hình và tim tôi như ngừng đập. Tin nhắn gửi đến Kỳ Thừa Diễn viết, anh đi với ai thế? Đừng nghĩ tôi không biết, có giỏi thì đến nhà tìm tôi. Chưa đầy một giây sau, Tô Diên còn mạnh dạn chặn số của anh ấy. Tôi ôm đầu, cảm giác như cả thế giới sụp đổ. Tô Diên, mày điên rồi, tao phải làm sao đây? Nếu anh ấy giận thì sao? Tô Diên nhún vai, cười tươi như không có chuyện gì. Thì sao? Mày là vợ hắn, sợ gì chứ? Nếu hắn dám làm gì mày, tao sẽ cho hắn biết tay. Nhưng tôi không thể bình tĩnh như cô ấy. Trở về biệt thự, tôi nằm dài trên sofa, mắt dán vào điện thoại, cố gắng thêm lại WeChat của Kỳ Thừa Diễn.
Tôi soạn một tin nhắn dài, xin lỗi rối rít và giải thích rằng đó chỉ là hiểu lầm, nhưng ngón tay tôi run đến mức không dám nhấn gửi. Đúng lúc đó, tôi nghe thấy tiếng động cơ xe vang lên ngoài cổng. Tim tôi đập thình thịch. Là anh ấy. Cánh cửa mở ra, Kỳ Thừa Diễn bước vào, ánh mắt sắc bén quét qua căn phòng. Anh cởi áo khoác, đặt lên ghế, rồi chậm rãi tiến về phía tôi. Tôi bất giác lùi lại, ôm chặt chiếc gối trên sofa như thể nó có thể bảo vệ tôi. Anh về rồi à? Tôi lắp bắp, cố nặn ra một nụ cười gượng gạo. Thừa Diễn không trả lời ngay. Anh ngồi xuống đối diện tôi, ánh mắt dường như đang cố gắng đọc suy nghĩ của tôi. Tin nhắn đó là ý gì? Giọng anh trầm thấp nhưng không giận dữ như tôi tưởng. Thay vào đó, có một chút gì đó giống như trêu chọc. Tôi nuốt nước bọt, vội vàng giải thích, là Tô Diên, bạn thân của tôi. Cô ấy lỡ tay gửi tin nhắn, rồi chặn anh. Tôi không cố ý, thật đấy. Tôi cúi đầu, cảm giác như mình vừa phạm phải tội lỗi gì đó nghiêm trọng. Thừa Diễn khẽ nhếch môi, nụ cười thoáng qua khiến tôi bối rối. Vậy tại sao em lại chặn tôi? Sợ tôi hiểu lầm gì sao? Anh nghiêng người về phía trước, khoảng cách giữa chúng tôi dần thu hẹp. Tôi cảm nhận được hơi thở ấm áp của anh và trái tim tôi lại đập loạn nhịp. Tôi thấy anh ở nhà hàng với một cô gái khác. Tôi buột miệng rồi lập tức hối hận. Tại sao tôi lại nói ra điều đó? Tôi có quyền gì để ghen chứ? Đây chỉ là một cuộc hôn nhân thỏa thuận, đúng không? Thừa Diễn nhướng mày, dường như ngạc nhiên. Cô gái khác? Anh lặp lại, giọng nói mang theo chút thích thú. Em đang ghen à, Tịch Nhan? Mới không phải. Tôi phản bác, mặt nóng bừng. Tôi chỉ lo cô ấy hiểu lầm thôi. Ý tôi là chúng ta vừa kết hôn, nếu có tin đồn không hay thì. Anh bật cười, âm thanh trầm thấp khiến tôi càng thêm lúng túng. Tịch Nhan, em đúng là thú vị. Anh đứng dậy, bước đến bên cửa sổ, ánh đèn ngoài trời hắt lên gương mặt anh, làm nổi bật những đường nét hoàn hảo. Người phụ nữ đó là mẹ tôi. Bà vừa từ nước ngoài về và tôi đưa bà đi ăn tối. Em không cần lo lắng. Tôi sững người, cảm giác như vừa bị ai đó tát một cái vào mặt. Mẹ anh ấy? Tôi đã hiểu lầm lớn đến vậy sao? Tôi muốn đào một cái hố để chui xuống ngay lập tức. Tôi xin lỗi, tôi lý nhí, không dám ngẩng đầu lên. Thừa Diễn quay lại, ánh mắt dịu dàng hơn một chút. Không sao. Nhưng lần sau, nếu có gì thắc mắc, cứ hỏi tôi trực tiếp. Đừng để bạn em làm loạn. Anh dừng lại, rồi nói thêm một câu khiến tôi giật mình. Và đừng chặn tôi nữa. Tôi không thích bị vợ mình xa lánh. Tôi ngẩng lên, bắt gặp ánh mắt anh. Trong khoảnh khắc đó, tôi cảm nhận được một luồng cảm xúc khó tả. Không phải sự lạnh lùng hay xa cách, mà là một sự quan tâm chân thành, dù rất kín đáo. Trước khi tôi kịp nói gì, anh quay người, để lại một câu nói đầy ẩn ý. Nghỉ sớm đi, mai em sẽ bận đấy. Bận gì chứ? Tôi hỏi, nhưng chỉ nhận được một cái nhìn bí ẩn từ anh. Khi cánh cửa đóng lại, tôi ngồi đó, ôm gối, đầu óc quay cuồng với hàng loạt câu hỏi. Chương 3, trợ lý bất đắc dĩ. Sáng hôm sau, tôi đứng trước tòa cao ốc kính lấp lánh của tập đoàn Kỳ Thị, cảm giác như mình vừa lạc vào một thế giới không thuộc về mình. Bộ váy công sở màu xanh nhạt tôi mặc hôm nay là món quà bất ngờ từ Kỳ Thừa Diễn, được gửi đến biệt thự kèm một tờ ghi chú ngắn gọn, đến công ty báo cáo. 9 giờ sáng, không một lời giải thích, không một câu hỏi ý kiến. Tôi thở dài, tự nhủ rằng đây có lẽ là cái giá của việc đồng ý làm bà Kỳ một cách vội vàng. Nhưng sâu trong lòng, tôi không thể phủ nhận một chút phấn khích khi nghĩ đến việc sẽ gặp lại anh. Bước vào văn phòng, tôi ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý. Những ánh mắt tò mò từ các đồng nghiệp khiến tôi muốn thu mình lại. Cô ấy là ai vậy? Người mới à? Trông xinh đấy, nhưng sao lại làm trợ lý riêng cho Kỳ tổng? Những lời xì xào vang lên và tôi chỉ biết cúi đầu, giả vờ bận rộn với đống tài liệu trên bàn. Trợ lý riêng, nghe thì oai, nhưng thực tế, công việc của tôi chỉ là ngồi đó, pha cà phê khi được yêu cầu và ngáp dài vì quá nhàn rỗi. Kỳ Thừa Diễn dường như chẳng giao việc gì quan trọng, chỉ thỉnh thoảng liếc nhìn tôi với ánh mắt khó đoán, khiến tim tôi đập loạn nhịp. Một buổi chiều mùa xuân, ánh nắng len qua cửa sổ kính, tôi nằm gục trên bàn, mắt díp lại vì buồn ngủ. Điện thoại rung lên, là tin nhắn từ Tô Diên. Nhan Nhan, làm trợ lý cho chồng mày thế nào? Có bị hành hạ không? Tôi cười khổ, gõ trả lời, hành hạ gì nổi. Tao chỉ ngồi không cả ngày, chán muốn chết. Vừa gửi tin nhắn, tôi nghe thấy tiếng bước chân quen thuộc. Kỳ Thừa Diễn đứng trước bàn tôi, ánh mắt sắc bén nhưng mang theo chút ý cười. Làm việc chăm chỉ nhỉ, Tịch Nhan. Tôi giật mình, vội ngồi thẳng dậy, gương mặt nóng bừng. Tôi chỉ nghỉ một chút thôi. Tôi lắp bắp, cố tìm lý do. Anh không nói gì, chỉ đưa cho tôi một tập tài liệu, sắp xếp lại và nộp trước cuối ngày. Giọng anh trầm thấp, nhưng tôi có cảm giác anh đang cố ý trêu tôi. Khi anh quay đi, tôi lén thở phào, nhưng trái tim vẫn đập thình thịch. Tại sao chỉ một câu nói của anh cũng đủ khiến tôi rối loạn như vậy? Giờ ăn trưa, tôi ngồi cùng vài đồng nghiệp nữ ở căng tin công ty. Họ bắt đầu buôn chuyện và chủ đề nhanh chóng xoay quanh Kỳ Thừa Diễn. Nghe nói Kỳ tổng đang đi nghỉ ở nước ngoài với một người mẫu nhỏ, một cô gái tóc ngắn thì thầm, mắt lấp lánh như phát hiện bí mật gì to lớn. Người mẫu Á? Chắc là tin đồn thôi, một người khác phản bác, nhưng giọng điệu đầy tò mò. Mà này, tôi nghe nói anh ấy đã có vợ, nhưng vẫn lén lút qua lại với người khác. Không biết vợ anh ấy có biết không?
Tôi suýt sặc nước, vội giả vờ ho để che giấu sự bối rối. Vợ của Kỳ Thừa Diễn, chính là tôi đây. Nhưng tôi không dám lên tiếng, chỉ lặng lẽ cúi đầu, trong lòng dậy sóng. Người mẫu nhỏ, lại là một hiểu lầm khác sao? Hay Kỳ Thừa Diễn thực sự có bí mật gì mà tôi chưa biết? Tôi nhớ lại hình ảnh anh khoác tay người phụ nữ ở nhà hàng, và dù đã biết đó là mẹ anh, những lời xì xào này vẫn khiến tôi không khỏi băn khoăn. Chiều hôm đó, tôi nhận được tin nhắn từ Thừa Diễn, sau giờ làm, đón tôi ở nhà hàng Vọng Nguyệt. Địa chỉ tôi đã gửi. Tôi cau mày, tự hỏi tại sao anh lại muốn tôi đón. Nhưng nghĩ đến ánh mắt khó cưỡng của anh, tôi đành gật đầu, dù trong lòng đầy bất an. Sau giờ làm, tôi ăn vội một bữa gần công ty, rồi mượn chiếc xe điện của Tô Diên để đến nhà hàng. Xe điện tiện lắm, vừa nhanh vừa rẻ. Tô Diên nháy mắt, nhưng tôi chỉ muốn khóc. Lái xe điện đi đón một tổng tài như Kỳ Thừa Diễn, tôi đúng là tự đào hố chôn mình. Đến nhà hàng Vọng Nguyệt, tôi đứng chờ ở cổng, chiếc xe điện nhỏ bé trông lạc lõng giữa những chiếc xe sang trọng. Khi Thừa Diễn bước ra cùng vài người đàn ông mặc vest, tôi cảm thấy ánh mắt của họ đổ dồn về phía mình. Thừa Diễn nhìn tôi, rồi nhìn chiếc xe điện, khuôn mặt anh thoáng qua một biểu cảm khó tả, nửa ngạc nhiên, nửa bất lực. Những người đi cùng anh bật cười, vỗ vai anh đầy ẩn ý trước khi lên xe rời đi. Tôi cúi đầu, mặt nóng bừng. Kỳ tổng, tôi không biết anh đi gặp đối tác. Tôi gọi taxi cho anh nhé. Tôi lý nhí, cố gắng cứu vãn tình hình. Nhưng Thừa Diễn chỉ lắc đầu, bước đến gần tôi. Không cần. Giọng anh bình thản, nhưng ánh mắt lại có chút tinh nghịch. Trước khi tôi kịp phản ứng, anh đã ngồi lên ghế sau của chiếc xe điện, đôi chân dài gập lại một cách khó nhọc. Đi thôi, về nhà. Tôi đứng sững, không tin vào mắt mình. Kỳ Thừa Diễn, tổng tài của Kỳ thị, đang ngồi trên xe điện của tôi. Tôi vội vàng đạp xe, cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng cảm giác được hơi ấm từ anh phía sau khiến tôi không thể tập trung. Tịch Nhan, chậm thôi, anh không muốn ngã đâu, anh nói, giọng mang theo chút trêu chọc. Tôi lườm anh qua gương chiếu hậu, nhưng không dám đáp lại. Đường về biệt thự dài hơn tôi tưởng, nhất là khi Thừa Diễn liên tục phàn nàn về tư thế ngồi chật chội. Khi chúng tôi dừng lại trước cổng, anh bước xuống, đôi giày da bóng loáng giờ lấm lem bụi. Tôi cắn môi, cố nén cười. Kỳ tổng, tôi sẽ mua giày mới cho anh, đừng giận nhé. Tôi nói, giọng đầy lo lắng. Thừa Diễn nhìn tôi, ánh mắt lấp lánh dưới ánh trăng. Giày không quan trọng, nhưng em đúng là biết cách làm anh mất mặt. Anh bước đến gần, và trước khi tôi kịp phản ứng, anh đưa tay nâng cằm tôi lên. Tịch Nhan, em có biết mình trông đáng yêu thế nào khi lo lắng không? Tim tôi đập thình thịch, mặt nóng bừng. Tôi muốn phản bác, nhưng ánh mắt anh như có ma lực, khiến tôi chỉ biết đứng im. Tôi không cố ý, tôi lắp bắp, cố quay mặt đi để che giấu sự lúng túng. Thừa Diễn bật cười, âm thanh trầm ấm vang lên trong đêm tĩnh lặng. Đi vào nhà đi, anh đói rồi. Tôi ngẩn người, rồi vội vàng chạy theo anh. Trong bếp, Thừa Diễn bất ngờ đề nghị, em muốn ăn gì? Anh nấu. Tôi chớp mắt, không tin vào tai mình. Một tổng tài như anh lại biết nấu ăn. Thật sao? Anh biết nấu á? Tôi hỏi, giọng đầy nghi ngờ. Anh nhướng mày, như thể bị xúc phạm. Thử xem. Nửa giờ sau, một bàn ăn đầy ắp những món ngon xuất hiện trước mặt tôi. Thịt bò xào ớt chuông, tôm hấp tỏi và một bát canh nấm thơm lừng. Tôi há hốc miệng, không ngờ anh lại có tài nấu nướng đến vậy. Kỳ tổng, anh đúng là toàn năng. Tôi buột miệng, rồi lập tức che miệng, nhận ra mình vừa gọi anh bằng Kỳ tổng lần nữa. Gọi anh là Thừa Diễn, anh nói, giọng nhẹ nhàng nhưng đầy uy quyền. Tôi gật đầu, mặt đỏ bừng và bắt đầu ăn. Mỗi miếng thức ăn như tan ra trong miệng, và tôi không thể phủ nhận rằng khoảnh khắc này thật ấm áp, như thể chúng tôi thực sự là một cặp vợ chồng bình thường. Khi tôi ngẩng lên, bắt gặp ánh mắt anh đang nhìn mình, tôi chợt cảm thấy tim mình đập nhanh hơn. Tịch Nhan, em có thắc mắc gì về anh không? Anh đột nhiên hỏi, giọng trầm thấp. Tôi lắc đầu, nhưng trong lòng lại tràn ngập câu hỏi. Người mẫu nhỏ là ai? Anh thực sự nghĩ gì về cuộc hôn nhân này? Và tại sao anh luôn khiến tôi cảm thấy mình đang rơi vào một lưới tình không thể thoát ra? Ngày mai tiếp tục đến công ty, anh nói, đứng dậy thu dọn bát đĩa. Và đừng đi xe điện nữa, anh sẽ cho người đưa em đi. Tôi gật đầu, nhưng trong lòng lại dậy sóng. Chương 4, bí mật dần hé lộ. Một tuần trôi qua kể từ ngày tôi trở thành trợ lý riêng của Kỳ Thừa Diễn tại Kỳ thị. Văn phòng sang trọng với những bức tường kính trong suốt và ánh sáng dịu dàng từ đèn chùm pha lê khiến tôi cảm giác như mình đang lạc vào một thế giới khác. Nhưng công việc của tôi, nói sao nhỉ, giống như một bông hoa trang trí hơn là một trợ lý thực thụ. Ngoài việc pha cà phê, sắp xếp lịch trình và thỉnh thoảng bị Thừa Diễn gọi vào để nhận những cái nhìn khó đoán, tôi chẳng có gì để làm. Điều này khiến tôi vừa nhẹ nhõm vừa bất an. Anh ấy đưa tôi đến công ty để làm gì? Chỉ để nhìn tôi ngáp dài cả ngày sao? Sáng hôm đó, tôi đang ngồi trong góc văn phòng, lén lút xem một bộ phim ngôn tình trên điện thoại, thì cánh cửa mở ra. Kỳ Thừa Diễn bước vào, bộ vest xám cho ôm sát cơ thể, đôi mắt sâu thẳm quét qua tôi. Tịch Nhan, em đang bận lắm à? Giọng anh trầm thấp, mang theo chút trêu chọc. Tôi giật mình, vội tắt điện thoại, gương mặt nóng bừng. Không bận, tôi đang sắp xếp tài liệu. Tôi chỉ đại vào đống giấy tờ trên bàn, cố nặn ra một nụ cười. Anh không nói gì, chỉ bước đến gần đến mức tôi có thể ngửi thấy mùi nước hoa gỗ đàn hương thoang thoảng trên người anh.
Trước khi tôi kịp phản ứng, anh cúi xuống, một tay chống lên bàn, giam tôi giữa anh và ghế. Tịch Nhan, em có biết là em rất dễ bị bắt quả tang không? Anh nói, ánh mắt lấp lánh như đang cười. Tôi nuốt khan, tim đập thình thịch. Tôi sẽ làm việc chăm chỉ hơn. Tôi lắp bắp, cố tránh ánh mắt anh. Nhưng Thừa Diễn không buông tha tôi dễ dàng như vậy. Anh đưa tay, nhẹ nhàng nâng cằm tôi lên, buộc tôi phải nhìn thẳng vào mắt anh. Tịch Nhan, em là vợ tôi. Em không cần phải giả vờ chăm chỉ để làm hài lòng ai cả. Giọng anh trầm xuống, mang theo một sự dịu dàng bất ngờ. Và rồi, trước khi tôi kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, anh cúi xuống, đặt một nụ hôn nhẹ lên trán tôi. Thời gian như ngừng trôi. Tôi đứng sững, mặt đỏ rực, đầu óc trống rỗng. Anh vừa làm gì? Nụ hôn đó là sao? Là vô ý hay cố tình? Tôi muốn hỏi, nhưng đôi môi anh đã rời đi và anh trở lại với vẻ mặt lạnh lùng thường ngày. Chuẩn bị đi, tối nay công ty có tiệc. Em đi cùng tôi. Anh nói, rồi quay người rời khỏi văn phòng, để lại tôi ngồi đó, ôm mặt, tim đập loạn xạ. Buổi chiều, tôi nghe được những lời xì xào từ các đồng nghiệp trong phòng nghỉ. Kỳ tổng đúng là bí ẩn. Nghe nói anh ấy đi nghỉ ở nước ngoài với một người mẫu nhỏ tuần trước. Không biết thật hay giả nữa. Mà này, cô trợ lý mới của anh ấy, Tịch Nhan, trông cũng xinh xắn đấy. Nhưng cô ấy có vẻ không hợp với Kỳ tổng đâu, đúng không? Tôi cắn môi, giả vờ bận rộn với cốc nước trong tay. Người mẫu nhỏ, lại là tin đồn đó. Tôi nhớ đến người phụ nữ ở nhà hàng, và dù Thừa Diễn đã giải thích đó là mẹ anh, những lời này vẫn khiến tôi cảm thấy bất an. Anh ấy thực sự là người thế nào? Và tại sao anh lại chọn tôi? Tối hôm đó, buổi tiệc công ty diễn ra tại một nhà hàng sang trọng tên Vọng Tinh Các. Tôi mặc một chiếc váy dạ hội màu bạc nhạt, được Tô Diên chọn giúp, với lý do phải khiến chồng mày lác mắt. Nhưng khi bước vào sảnh tiệc, tôi chỉ muốn trốn vào một góc. Ánh mắt của hàng chục đồng nghiệp đổ dồn về phía tôi, và Kỳ Thừa Diễn đứng giữa đám đông, trông như một vị vương tử bước ra từ cổ tích. Anh mặc bộ vest đen, ánh mắt sắc bén nhưng mang theo chút ấm áp khi nhìn thấy tôi. Tịch Nhan, em đẹp lắm, anh nói, giọng trầm thấp, khiến tôi bất giác đỏ mặt. Trước khi tôi kịp đáp lại, một nam đồng nghiệp, Tiểu Lưu, bước đến, nâng ly rượu vang lên. Tịch Nhan, cô đúng là ngôi sao của buổi tiệc hôm nay. Nào, uống một ly với tôi nào. Anh ta cười rạng rỡ, tay vô tư chạm vào vai tôi. Tôi lúng túng, chưa kịp phản ứng thì cảm thấy không khí xung quanh đột nhiên lạnh đi. Kỳ Thừa Diễn bước đến, ánh mắt anh sắc lạnh như dao. Tiểu Lưu, cậu uống nhiều rồi đấy, anh nói, giọng bình thản nhưng đầy uy quyền. Tiểu Lưu cười gượng, vội rút lui. Thừa Diễn quay sang tôi, ánh mắt dịu đi nhưng vẫn mang theo chút gì đó khó tả. Tịch Nhan, đi với tôi. Không để tôi từ chối, anh nắm tay tôi, kéo tôi ra khỏi đám đông, đến một góc khuất của sảnh tiệc. Anh làm gì vậy? Tôi hỏi, giọng run run. Anh không trả lời, chỉ nhìn tôi, ánh mắt như muốn nuốt chửng tôi. Em không thích bị người khác chạm vào, anh nói, giọng trầm xuống, mang theo một chút ghen tuông không che giấu. Tôi chớp mắt, không tin vào tai mình. Kỳ Thừa Diễn đang ghen vì tôi. Anh nói gì vậy? Tôi lắp bắp, cố tìm lời giải thích, nhưng anh đã cắt ngang. Tịch Nhan, em là vợ tôi không muốn bất kỳ ai nghĩ rằng họ có cơ hội với em. Lời nói của anh khiến tim tôi đập thình thịch. Đây không phải là lần đầu tiên anh gọi tôi là vợ, nhưng lần này, nó mang một cảm xúc khác, mãnh liệt, chân thành và đầy chiếm hữu. Trước khi tôi kịp phản ứng, anh kéo tôi ra ngoài, đưa tôi lên xe. Trên đường về biệt thự, không khí trong xe yên lặng đến ngột ngạt. Tôi lén nhìn anh, gương mặt anh dưới ánh đèn đường trông vừa nghiêm nghị vừa dịu dàng. Tịch Nhan, em có bao giờ nghĩ rằng cuộc hôn nhân này không chỉ là một giao dịch không? Anh đột nhiên hỏi, giọng trầm thấp. Tôi sững người, không biết trả lời thế nào. Tôi không biết, tôi lý nhí, trái tim đập loạn nhịp. Anh không nói gì thêm, chỉ đưa tay vuốt nhẹ mái tóc tôi. Nghỉ ngơi đi, mai tôi muốn em gặp một người đặc biệt. Người đặc biệt? Ai vậy? Tôi hỏi, tò mò. Nhưng anh chỉ mỉm cười, một nụ cười bí ẩn khiến tôi không thể ngừng suy nghĩ. Khi về đến biệt thự, tôi nằm trên giường, đầu óc quay cuồng. Kỳ Thừa Diễn, anh đang dẫn tôi đi đâu trong trò chơi tình cảm này? Và tại sao tôi lại bắt đầu cảm thấy mình không muốn thoát ra? Hôm sau, tôi đang ở văn phòng thì nghe một đồng nghiệp thì thầm với người khác, cô biết không, tôi nghe nói Kỳ tổng đã theo đuổi một người từ rất lâu, trước cả khi anh ấy trở thành tổng tài. Không biết cô gái đó là ai? Tôi dừng lại, tim đập mạnh. Một người từ rất lâu, liệu có liên quan gì đến tôi không? Hay đó chỉ là một bí mật khác mà Kỳ Thừa Diễn đang giấu? Chương 5, duyên phận từ quá khứ. Sáng hôm đó, tôi thức dậy trong căn biệt thự ven sông với tâm trạng rối bời. Đêm qua, những lời nói của Kỳ Thừa Diễn tại buổi tiệc công ty vẫn vang vọng trong đầu tôi. Tịch Nhan, em là vợ tôi không muốn bất kỳ ai nghĩ rằng họ có cơ hội với em. Giọng nói trầm thấp, ánh mắt DICHIM hữu của anh khiến tim tôi đập loạn nhịp, nhưng cũng làm tôi tự hỏi, anh thật sự nghĩ gì về tôi? Cuộc hôn nhân này có ý nghĩa gì với anh, hay chỉ là một giao dịch như tôi từng nghĩ? Tôi đang loay hoay với những suy nghĩ ấy thì điện thoại rung lên. Là tin nhắn từ Thừa Diễn. Tịch Nhan, sáng nay em rảnh chứ? Đi với tôi một chuyến. Tôi cau mày, nhớ lại câu nói tối qua của anh về việc gặp một người đặc biệt. Ai vậy chứ?
Tôi trả lời ngắn gọn, rảnh. Đi đâu thế? Chỉ vài giây sau, anh nhắn lại, đến rồi biết. Mặc đẹp vào. Tôi lườm màn hình điện thoại, cảm giác như anh đang trêu tôi, nhưng vẫn ngoan ngoãn chọn một chiếc váy xanh lam nhẹ nhàng, hy vọng mình không làm anh mất mặt. Đúng 9 giờ sáng, Thừa Diễn xuất hiện trước cổng biệt thự, lái một chiếc Bentley đen bóng thay vì chiếc Maybach thường thấy. Anh mặc áo sơ mi trắng, tay áo sắn lên, trông vừa thanh lịch vừa gần gũi. Khi thấy tôi, anh khẽ mỉm cười, ánh mắt lấp lánh khiến tôi bất giác đỏ mặt. Em đẹp lắm, anh nói, mở cửa xe cho tôi. Tôi lý nhí cảm ơn, tim đập thình thịch, cố gắng che giấu sự lúng túng bằng cách nhìn ra cửa sổ suốt đoạn đường. Chiếc xe dừng trước một căn biệt thự cổ kính nằm giữa khu vườn hoa rực rỡ. Tôi tò mò nhìn Thừa Diễn, nhưng anh chỉ nắm tay tôi, kéo tôi vào trong. Bước qua cánh cửa gỗ chạm khắc, tôi bắt gặp một người phụ nữ trung niên khí chất tao nhã, mái tóc búi cao, nụ cười dịu dàng như ánh trăng. Đó chính là mẹ của Thừa Diễn. Tôi ngay lập tức nhận ra bà, người phụ nữ mà tôi từng hiểu lầm là người tình của anh ở nhà hàng. Mặt tôi nóng bừng, chỉ muốn đào một cái hố để chui xuống. Tịch Nhan, con là Tịch Nhan phải không? Bà Kỳ bước đến, nắm tay tôi, giọng nói ấm áp như một người mẹ thực thụ. Chúng ta đã gặp nhau rồi, nhưng lần đó chắc con không thoải mái lắm, đúng không? Bà nháy mắt, khiến tôi càng thêm lúng túng. Gì à không, bác, con xin lỗi vì lần trước tôi lắp bắp, nhưng bà chỉ cười, xua tay. Gọi mẹ đi, con là con dâu của mẹ mà. Tôi sững người, nhìn sang Thừa Diễn. Anh đứng đó, ánh mắt dịu dàng nhưng mang theo chút lúng túng hiếm thấy. Mẹ đừng làm khó Tịch Nhan, anh nói, giọng trầm thấp. Bà Kỳ bật cười, kéo tôi ngồi xuống sofa, rồi bắt đầu kể chuyện. Tịch Nhan, mẹ đã nghe Thừa Diễn nhắc đến con từ lâu. Thằng bé này, bình thường lạnh lùng là thế, nhưng mỗi lần nhắc đến con, mắt nó sáng rực như đèn pha. Tôi chớp mắt, không tin vào tai mình. Thừa Diễn nhắc đến tôi, từ khi nào? Tôi nhìn anh, nhưng anh chỉ quay mặt đi, tai đỏ ửng, một biểu cảm mà tôi chưa từng thấy ở người đàn ông luôn tự tin này. Bà Kỳ tiếp tục, giọng nói mang theo chút hoài niệm, con có nhớ hồi trung học, có một cậu bé bị bạn bè trêu chọc vì ngoại hình không? Thằng bé đó là Thừa Diễn. Tôi sững sờ, cố lục lọi trong ký ức. Trung học, tôi nhớ mang máng một cậu bé mũm mĩm, luôn cúi đầu, bị đám bạn cùng lớp chế giễu. Một lần, tôi thấy cậu ấy bị đẩy ngã trong sân trường, sách vở rơi tung tóe. Không chịu nổi cảnh đó, tôi đã chạy đến, đứng chắn trước cậu ấy và mắng đám bạn kia. Nhưng sau đó, cậu bé biến mất và tôi không bao giờ nghĩ lại về chuyện ấy. Đó là Thừa Diễn. Thằng bé bị bệnh từ nhỏ, phải uống thuốc nhiều năm, khiến cơ thể không được như bạn bè cùng trang lứa, bà Kỳ nói, ánh mắt thoáng buồn. Sau đó, bố mẹ đưa nó ra nước ngoài chữa trị và nó thay đổi hoàn toàn. Nhưng Tịch Nhan, con biết không, Thừa Diễn chưa bao giờ quên con. Con là người duy nhất đứng ra bảo vệ nó, cho nó dũng khí để tiếp tục. Nó giữ một bức ảnh của con từ hồi đó, trong phòng ngủ của nó. Tôi cảm thấy cổ họng nghẹn lại, mắt cay xè. Thừa Diễn đã thích tôi từ thời trung học. Tôi nhìn anh, và lần đầu tiên, tôi thấy anh lúng túng thật sự. Mẹ nói đủ rồi, anh cắt ngang, giọng hơi run. Bà Kỳ cười, lấy ra một chiếc hộp gỗ chạm khắc tinh xảo, mở ra bên trong là một chiếc vòng tay ngọc bích cổ kính, khảm những viên đá quý lấp lánh. Đây là vật gia truyền của nhà họ Kỳ, dành cho con dâu. Tịch Nhan, mẹ trao nó cho con. Tôi sững người, không dám nhận, nhưng Thừa Diễn bước đến, cầm chiếc vòng, nhẹ nhàng đeo vào cổ tay tôi. Anh quỳ một gối xuống, cúi đầu hôn lên mu bàn tay tôi, ánh mắt tràn đầy yêu thương. Tịch Nhan, nó thuộc về em, anh nói, giọng trầm ấm. Tim tôi đập thình thịch, cảm giác như cả thế giới chỉ còn lại hai chúng tôi. Bà Kỳ mỉm cười, hài lòng. Mẹ yên tâm rồi. Thừa Diễn, con phải sớm tổ chức đám cưới chính thức để mẹ còn khoe con dâu với bạn bè. Bà nói xong, đứng dậy rời đi, để lại tôi và Thừa Diễn trong không gian yên tĩnh. Tôi nhìn chiếc vòng trên tay, lòng ngập tràn cảm xúc. Thừa Diễn, tại sao anh không nói sớm? Tôi hỏi, giọng run run. Anh nhìn tôi, ánh mắt sâu thẳm. Anh sợ em không tin. Hoặc tệ hơn, em sẽ nghĩ anh điên khi thích một người từ thời trung học. Anh cười tự giễu, nhưng tôi chỉ thấy trái tim mình tan chảy. Vậy buổi xem mắt đó, anh đã sắp xếp từ trước? Tôi hỏi, tò mò. Thừa Diễn không trả lời trực tiếp, chỉ nắm tay tôi, kéo tôi ra vườn hoa phía sau biệt thự. Dưới ánh nắng dịu dàng, anh đứng trước tôi, gương mặt nghiêm túc nhưng đầy dịu dàng. Tịch Nhan, anh đã đợi em 10 năm. Anh không muốn ép em, nhưng anh hy vọng một ngày nào đó, em sẽ yêu anh như cách anh yêu em. Lời nói của anh như một cơn gió ấm, thổi qua trái tim tôi, khiến tôi không thể kìm được nước mắt. Tôi nắm chặt tay anh, cảm nhận hơi ấm từ lòng bàn tay. Thừa Diễn, em không hứa sẽ yêu anh ngay bây giờ, nhưng em muốn thử, được không? Tôi nói, giọng nhỏ nhưng kiên định. Anh mỉm cười, kéo tôi vào lòng, ôm tôi thật chặt. Được, anh sẽ chờ, dù bao lâu cũng được. Đêm đó, nằm trên giường, tôi nhìn chiếc vòng ngọc trên tay, lòng ngọt ngào như mật. Nhưng một câu nói của bà Kỳ vẫn vang vọng trong đầu tôi, Thừa Diễn đã chuẩn bị mọi thứ cho con từ lâu, kể cả đám cưới. Đám cưới. Chương 6, hạnh phúc viên mãn. Ngày hôm đó, tôi đứng trước gương trong phòng thử đồ, ngắm nhìn mình trong chiếc váy cưới trắng tinh khôi.
Từng hạt ngọc trai được đính tỉ mỉ trên lớp voan mỏng, lấp lánh dưới ánh đèn, khiến tôi cảm giác như mình đang bước vào một giấc mơ. Chỉ vài tuần trước, tôi còn là cô gái loay hoay với những buổi xem mắt nhàm chán, nghi ngờ về cuộc hôn nhân bất ngờ với Kỳ Thừa Diễn. Giờ đây, tôi chuẩn bị trở thành cô dâu của anh trong một đám cưới chính thức được tổ chức tại một khách sạn 5 sao sang trọng với sự chứng kiến của gia đình và bạn bè. Tôi vuốt nhẹ chiếc vòng ngọc bích trên cổ tay, món quà gia truyền mà mẹ chồng đã trao cho tôi. Nó như một lời nhắc nhở rằng tôi giờ đây không chỉ là vợ của Thừa Diễn mà còn là một phần của gia đình Kỳ. Nhưng sâu trong lòng, tôi vẫn không khỏi lo lắng. Liệu tôi có đủ xứng đáng với anh, người đàn ông dường như quá hoàn hảo, từ ngoại hình, sự nghiệp đến trái tim dành cho tôi. Tịch Nhan, mày đẹp như nàng công chúa ấy. Tô Diên xuất hiện phía sau, ôm chầm lấy tôi, giọng phấn khích. Cô ấy mặc một chiếc váy hồng phấn, tóc buộc cao, trông rạng rỡ như một bông hoa mùa xuân. Nhưng mà, mày có thấy hồi hộp không? Kết hôn với Kỳ tổng, áp lực lắm đúng không? Cô nháy mắt, khiến tôi bật cười. Diên Diên, đừng trêu tao nữa. Tao đã đủ căng thẳng rồi, tôi nói, cố che giấu nụ cười. Nhưng Tô Diên không buông tha, cô kéo tôi ngồi xuống, bắt đầu kể về những kế hoạch gây rối của mình tại tiệc cưới. Tao đã bàn với mẹ mày, tối nay sẽ chơi mặt trược với mẹ chồng mày, xem bà Kỳ có chịu nổi bà Lâm không. Tôi lắc đầu, biết rằng khi Tô Diên và mẹ tôi hợp sức, không gì là không thể. Cánh cửa phòng bật mở và Thừa Diễn bước vào. Anh mặc bộ lễ phục chú rể màu đen, mái tóc được chải gọn gàng, đôi mắt sâu thẳm nhìn tôi như muốn nói điều gì đó. Tịch Nhan, em sẵn sàng chưa? Giọng anh trầm ấm, mang theo chút dịu dàng khiến tim tôi đập mạnh. Tôi gật đầu, nhưng ánh mắt anh dường như nhận ra sự lo lắng của tôi. Anh bước đến, nắm tay tôi, bàn tay ấm áp bao bọc lấy tay tôi. Đừng sợ, hôm nay là ngày của chúng ta. Tôi mỉm cười, cảm giác như mọi lo lắng tan biến. Anh dẫn tôi ra sảnh cưới, nơi được trang trí bằng hàng ngàn bông hồng trắng và ánh đèn lung linh. Cha tôi đứng chờ sẵn, ánh mắt rưng rưng khi trao tay tôi cho Thừa Diễn. Tịch Nhan, con phải hạnh phúc, biết chưa? Ông nói, giọng nghẹn ngào. Tôi gật đầu, cố kìm nước mắt, rồi nắm tay Thừa Diễn bước lên con đường trải đầy cánh hoa. Buổi lễ diễn ra trong không khí trang trọng nhưng ấm áp. Khi người dẫn chương trình hỏi, Kỳ Thừa Diễn, anh có đồng ý lấy Lâm Tịch Nhan làm vợ, yêu thương và che chở cho cô ấy suốt đời không? Anh nhìn tôi, ánh mắt lấp lánh như những vì sao. Tôi đã mơ về ngày này suốt 10 năm. Tịch Nhan là người con gái tôi yêu từ thời trung học và tôi sẽ dành cả cuộc đời để bảo vệ và yêu thương cô ấy. Lời nói của anh khiến cả khán phòng vỡ òa, còn tôi thì không thể kìm được nước mắt. Anh đeo nhẫn cưới vào tay tôi, cúi xuống hôn nhẹ lên trán tôi như một lời hứa mãi mãi. Tô Diên, đúng như dự đoán, khuấy động không khí bằng cách kéo mẹ tôi và mẹ Kỳ Thừa Diễn vào một ván mặt trược ngay tại tiệc cưới. Bà Kỳ, bà phải cẩn thận, bác Lâm là cao thủ mặt trược đấy. Tô Diên cười lớn, khiến bà Kỳ bật cười. Cô gái này, tôi sẽ cho cô thấy thế nào là lợi hại. Bà Kỳ đáp lại, và cả ba người phụ nữ tạo nên một khung cảnh náo nhiệt, khiến mọi người trong tiệc cưới không khỏi bật cười. Khi tiệc cưới kết thúc, Thừa Diễn đưa tôi ra bãi biển gần đó, nơi gió biển thổi nhẹ, mang theo hương mặn mà. Anh nắm tay tôi, ánh mắt dịu dàng. Tịch Nhan, cảm ơn em đã cho anh cơ hội, anh nói, giọng trầm thấp. Tôi mỉm cười, tựa đầu vào vai anh. Thừa Diễn, em mới là người phải cảm ơn. Anh đã cho em một giấc mơ đẹp. 10 tháng sau, biệt thự nhà họ Kỳ rộn ràng hơn bao giờ hết. Tôi ngồi trên sofa, nhìn Thừa Diễn bế cậu con trai nhỏ của chúng tôi, ánh mắt anh tràn đầy yêu thương nhưng không giấu nổi chút tiếc nuối. Anh cứ tưởng sẽ có một cô công chúa nhỏ, anh nói, giọng nửa đùa nửa thật. Tôi bật cười, véo nhẹ mà anh. Vậy thì lần sau cố gắng thêm nhé. Mẹ Kỳ Thừa Diễn bước vào, bế cháu trai từ tay Thừa Diễn, không quên chiều anh. Hồi mẹ sinh con, mẹ cũng mong có con gái, nhưng cuối cùng lại là con. Bây giờ thì tốt rồi, có cả cháu trai đáng yêu thế này. Bà cười rạng rỡ, khiến tôi cảm nhận được sự ấm áp của một gia đình thực thụ. Thừa Diễn ngồi xuống bên tôi, nắm tay tôi thật chặt. Tịch Nhan, em có đau không? Anh hỏi, ánh mắt lo lắng. Tôi lắc đầu, mỉm cười. Mọi thứ đều đáng giá, Thừa Diễn. Có anh và con, em đã có tất cả. Anh cúi xuống, hôn nhẹ lên trán tôi, ánh mắt lấp lánh hạnh phúc. Anh yêu em, Tịch Nhan. Cảm ơn em đã bước vào cuộc đời anh. Tôi tựa vào lòng anh, cảm nhận hơi ấm và nhịp tim đều đặn của anh. Ngoài cửa sổ, ánh nắng rực rỡ chiếu rọi, như thể đang chúc phúc cho gia đình nhỏ của chúng tôi. Cuộc sống không phải lúc nào cũng hoàn hảo, nhưng với Thừa Diễn bên cạnh, tôi biết rằng mọi thử thách đều sẽ trở thành những kỷ niệm đáng quý. Từ một buổi xem mắt bất ngờ, tôi đã tìm thấy tình yêu định mệnh của đời mình. Và giờ đây, trong vòng tay anh, tôi hiểu rằng hạnh phúc thật sự là khi được yêu và yêu lại một cách trọn vẹn. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, kỷ niệm dưới ánh trăng. 2 năm kể từ ngày cưới, tôi đã quen với nhịp sống bận rộn nhưng hạnh phúc bên Kỳ Thừa Diễn và cậu con trai nhỏ. Căn biệt thự ven sông giờ đây đầy ắp tiếng cười của Tiểu An, một cậu bé gần 2 tuổi với đôi má phúng phính và ánh mắt lấp lánh giống hệt cha mình. Nhưng dạo gần đây, tôi bắt đầu cảm thấy một chút trống trải. Thừa Diễn bận rộn với công việc tại Kỳ thị, thường xuyên về nhà muộn và những khoảnh khắc lãng mạn như thuở mới yêu dường như ngày càng ít đi. Tôi tự nhủ, mình phải làm gì đó để hâm nóng tình cảm,
để anh nhớ rằng tôi vẫn là cô gái khiến trái tim anh rung động. Ý tưởng đến với tôi vào một buổi chiều mùa thu, khi tôi ngồi bên cửa sổ, nhìn ánh nắng vàng rực chiếu xuống dòng sông. Ngày kỷ niệm 3 năm ngày cưới của chúng tôi đang đến gần và tôi muốn tổ chức một buổi tối bất ngờ cho Thừa Diễn tại bãi biển, nơi anh từng nắm tay tôi dưới ánh trăng sau đám cưới. Tôi mỉm cười, tưởng tượng cảnh anh bất ngờ trước một bàn tiệc nhỏ bên bờ biển với ánh nến lung linh và pháo hoa rực rỡ. Nhưng để làm được điều đó, tôi cần sự giúp đỡ của đồng minh đáng tin cậy, Tô Diên. Tịch Nhan, mày muốn tổ chức tiệc bất ngờ cho Kỳ tổng? Được, tao ủng hộ hết mình. Tô Diên hét lên qua điện thoại, giọng phấn khích như thể cô ấy mới là người sắp tỏ tình. Nhưng phải hoành tráng nhé. Tao sẽ gọi mẹ chồng mày, bà Kỳ chắc chắn có nhiều ý tưởng hay. Tôi lắc đầu, biết rằng khi Tô Diên tham gia, mọi thứ có thể biến thành một màn hài kịch. Nhưng tôi vẫn đồng ý, hy vọng mọi việc sẽ suôn sẻ. Tôi bí mật chuẩn bị mọi thứ, đặt bàn tiệc tại một nhà hàng ven biển, chọn hoa hồng trắng, loài hoa Thừa Diễn từng nói anh thích, và thậm chí tự tay làm một chiếc bánh kem nhỏ với dòng chữ mãi yêu anh, Thừa Diễn. Tô Diên và mẹ Kỳ Thừa Diễn nhiệt tình tham gia, nhưng sự nhiệt tình của họ khiến tôi không khỏi đau đầu. Tô Diên nhất quyết mang theo một dàn pháo hoa siêu to khổng lồ, còn bà Kỳ thì khăng khăng mời một ban nhạc sống để chơi bản Ánh Trăng Rằm, bài hát mà bà nói là định mệnh của tôi và Thừa Diễn. Tôi chỉ biết cười khổ, cầu mong kế hoạch không bị phá hỏng. Ngày kỷ niệm đến, tôi viện cớ đưa Tiểu An đi chơi để Thừa Diễn không nghi ngờ. Anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng tò mò. Tịch Nhan, em lại có ý tưởng gì kỳ lạ à? Anh hỏi, giọng trêu chọc. Tôi giả vờ tỉnh bơ, nhún vai. Đâu có, chỉ là em muốn đưa Tiểu An đi hóng gió thôi. Anh cười, vuốt tóc tôi, rồi quay lại với đống tài liệu. Nhưng ánh mắt anh dường như ẩn chứa điều gì đó, khiến tôi không khỏi băn khoăn. Buổi tối, tôi đưa Tiểu An đến bãi biển trước, để lại Thừa Diễn ở nhà với lời nhắn rằng tôi sẽ về muộn. Bàn tiệc đã được chuẩn bị hoàn hảo, ánh nến lung linh, hoa hồng trắng rải khắp bãi cát và một chiếc lều nhỏ được trang trí bằng đèn lồng đỏ. Tô Diên đứng bên cạnh, tay cầm một bó pháo hoa, cười rạng rỡ. Tịch Nhan, mày thấy không? Kỳ tổng mà nhìn thấy cảnh này, chắc chắn sẽ quỳ xuống cầu hôn mày lần nữa. Tôi lườm cô ấy, nhưng không giấu nổi nụ cười. Đúng lúc tôi đang kiểm tra lại chiếc bánh kem, mẹ Kỳ Thừa Diễn xuất hiện, kéo theo ban nhạc sống. Tịch Nhan, mẹ đã nói với Thừa Diễn rằng mẹ cần con giúp một việc gấp ở bãi biển. Nó đang trên đường đến rồi. Bà nháy mắt, khiến tôi hoảng hốt. Mẹ, con bảo là bất ngờ mà. Sao mẹ lại nói trước? Bà Kỳ cười lớn. Yên tâm, mẹ chỉ nói là việc gấp, không tiết lộ gì đâu. Nhưng chưa kịp định thần, tôi nghe thấy tiếng động cơ xe quen thuộc. Thừa Diễn xuất hiện, mặc áo sơ mi trắng và quần tây đen, trông vẫn hoàn hảo như ngày đầu tôi gặp anh. Nhưng điều khiến tôi sững sờ là anh không đến một mình, anh mang theo một chiếc hộp nhung đỏ, ánh mắt lấp lánh như ánh trăng trên biển. Tịch Nhan, em làm gì ở đây thế? Anh hỏi, giọng mang theo chút nghi ngờ nhưng cũng đầy dịu dàng. Tôi lúng túng, chỉ vào bàn tiệc, lắp bắp, anh đến rồi. Em muốn tổ chức kỷ niệm ngày cưới, bất ngờ cho anh lời chưa dứt, Tô Diên bất ngờ hét lên, bắt đầu thôi. Và trước khi tôi kịp ngăn, cô ấy châm ngòi pháo hoa. Nhưng thay vì bắn lên trời, bó pháo hoa siêu to khổng lồ của cô ấy bỗng nổ tung trên bãi cát, tạo ra một màn khói trắng mịt mù. Tiểu An cười khanh khách, vỗ tay thích thú, còn tôi thì chỉ muốn đào hố chui xuống. Thừa Diễn bật cười, kéo tôi vào lòng, che cho tôi khỏi đám khói. Tịch Nhan, em đúng là biết cách làm anh bất ngờ, anh nói, giọng tràn đầy yêu thương. Khi khói tan, anh quỳ xuống trước mặt tôi, mở chiếc hộp nhung đỏ. Bên trong là một chiếc nhẫn bạch kim, khắc tên tôi, anh và Tiểu An, lấp lánh dưới ánh trăng. Tịch Nhan, anh cũng định làm em bất ngờ tối nay, anh nói, ánh mắt sâu thẳm. Cảm ơn em vì đã ở bên anh, yêu anh và cho anh một gia đình. Anh muốn cùng em viết tiếp câu chuyện này, mãi mãi. Tôi cảm thấy mắt mình cay xè, nước mắt lăn dài trên má. Thừa Diễn, em cũng muốn nói em yêu anh, từ tận đáy lòng. Tôi nghẹn ngào, ôm chầm lấy anh. Tiểu An chạy đến, ôm chân cả hai chúng tôi, giọng bi bô, bố mẹ, hôn hôn. Cả tôi và Thừa Diễn bật cười, anh cúi xuống hôn tôi, một nụ hôn ngọt ngào dưới ánh trăng, giữa tiếng sóng biển rì rào. Tô Diên và bà Kỳ đứng bên cạnh, vỗ tay rộn ràng. Thấy chưa, mẹ nói rồi, hai đứa này sinh ra là để cho nhau. Bà Kỳ cười, còn Tô Diên thì la lên, Tịch Nhan, mày thắng rồi. Kỳ tổng đúng là soái ca vạn người mê. Tôi lườm cô ấy, nhưng không giấu nổi nụ cười hạnh phúc. Đêm đó, chúng tôi quây quần bên bàn tiệc, Tiểu An ngồi trên đùi Thừa Diễn, tranh nhau ăn bánh kem với bố. Tôi nhìn gia đình nhỏ của mình, lòng ngập tràn ấm áp. Dưới ánh trăng rằm, tôi nhận ra rằng, dù thời gian có trôi qua, tình yêu của tôi và Thừa Diễn vẫn luôn rực rỡ, như ánh trăng vĩnh cửu trên bầu trời. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện tình yêu định mệnh đã khép lại, để lại trong lòng chúng ta một chút ngọt ngào, một chút bâng khuâng và rất nhiều cảm xúc về tình yêu. Từ một buổi xem mắt bất ngờ, Lâm Tịch Nhan và Kỳ Thừa Diễn đã tìm thấy nhau, vượt qua mọi hiểu lầm để viết nên một cái kết viên mãn bên ánh trăng rực rỡ. Các bạn có thấy trái tim mình rung lên khi nghe câu chuyện này không? Hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn về hành trình tình yêu của Tịch Nhan và Thừa Diễn, hoặc kể cho Gina nghe những khoảnh khắc lãng mạn trong cuộc sống của bạn nhé. Đừng quên nhấn like, subscribe
và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện đêm khuya tiếp theo trên kênh Gina kể chuyện. Tình yêu như ánh trăng, có thể mờ nhạt trong giông bão, nhưng chỉ cần bạn tin, nó sẽ luôn sáng rực trong tim. Chúc các bạn một đêm thật an lành và hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.